Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thơ của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế. Thưa quý vị và các bạn, biển đảo là một phần lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam. Mỗi khi biển đảo dậy sóng, làm chúng ta lại nhói đau. Và hơn lúc nào hết, chúng ta biết ơn những nhà thơ đã viết những vần thơ về biển đảo bằng tình cảm yêu nước dạt dào, bằng cả nhìn sâu lắng về lịch sử giữ nước, bền bỉ cho sự trường tồn của biển đảo Việt Nam. Những vần thơ đã chạm đến cái đã trở thành máu thịt thiêng liêng của mỗi con người. Trong gió bão, chúng tôi đo tổ quốc bằng đôi tay vượt biển lính xa nhà. Mời quý vị và các bạn cùng đến với trang thơ Tình ca san hô. Từ cái nhìn tâm tưởng cùng bút pháp huyền thoại, cảm hứng thẩm mỹ trong bài thơ Tình ca san hô của nhà thơ Phan Thanh Bình thể hiện cảm xúc mãnh liệt của nhà thơ về những người lính đảo anh hùng hy sinh giữ đảo. Thì tự của bài thơ hiện đại bởi kết cấu linh hoạt, ý tưởng thơ độc đáo mới lạ. Âm hưởng của bài thơ vang vọng, tinh thần tráng ca quảng xuyến trong hình tượng. Cái nhìn của thi nhân có sự lồng ghép giữa thực tài và tâm tưởng. Hình ảnh thơ gợi thật nhiều liên tưởng. Trời vừa tối, tôi theo trăng ra đảo. Tuổi cạc trường sa bằng tuổi cạc đất liền. Mẹ tổ quốc phân thân mình giữ biển. Người đình bờ buộc con cháu ra khơi. Trời vừa tối, tôi theo trăng ra đảo. Tuổi cát trường sa bằng tuổi cát đất liền. Mẹ tổ quốc phân thân mình giữ biển. Người định bờ buộc con cháu ra khơi. Câu chuyện đạo người lính già từng kể, những chiến thuyền tung sắc lệnh vua ban đi tới đảo đánh dự đạo, linh hồn thành mấy nước reo hoang. Người chiến binh rời làng buổi sớm, chia tay hàng cau tạm biệt người vợ trẻ, biết không có ngày về. Chiến thuyền lụy tre bồng bềnh trên sông, ra đi đầu xuân tới đảo vào. Thời khắc điểm người chỉ huy ra lệnh nổ bộc phá từ đánh chìm tàu, xác người lính xác con tàu tan tác nguyện ngàn năm trọn vẹn dự trường.
mau tuế độ cả chiều loáng lộ. Thịt xương tan kết tùa những ràng sang hô xác thân người linh chảy máu từng đêm mặt trời lên kết tủa tiếp sang hô kỳ vị mùa xuân oai hùng mùa hạ nhắn xương gầy thức ngủ giữa nông sâu hồn người lần đêm ngơi lên mặt nước đi cùng trăng thăm bếp lửa quê nhà phải hòn đá vừa chồng lên hòn đá bởi những linh hồn nhọc nhằn giữ trường những linh hồn sang hô lên tiếng hú vòng chìm nơi đất nổi nhà tình hiểu theo sông tới bờ túng vợ gọi người mang gươm đi mở cõi trời Nam thương nhớ đất Thăng Long, đi đến điểm tận cùng của Tổ quốc, nhà thơ Trần Nhuận Minh có cái nhìn thật tinh tế và sâu sắc về hình tượng cỏ. Cỏ tuy nhỏ nhoi mà trường tồn cùng tự nhiên, gắn với ý chí hiên ngang bất khuất, cứng cỏi phi thường, bền bị sống để mở ra sự sống. Cỏ dù mong manh mà bền bị bám chặt cùng con người giữ gìn biên cương nước Việt. Cỏ mang linh hồn những người lính đã quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh. Cỏ cỏ là cỏ đất, đất ngọt dần giữa biển mặn mênh mông, và ngọn cỏ âm thầm mang số phận những người từng mở cõi giữ non sông. Ngọn cỏ nhỏ nhoi hoa nở vàng lắm tâm đã đến chót mùi Cà Mau không biết bao nhiêu muôn dặm biển đông sóng búa chôm quăng quài đập điếng khùng vào rễ mặn tơ rễ bậc thân trôi nhắn tướp và hoa rùng giả quanh muôn lá nảy mầm xanh
mâm nhỏ xíu vật vơ, hóa chăng tìm điểm tựa. Sống hết đời vẫn không hết mong manh. Cây được chết rồi, cây mắm chết, ôm phù sa từng giọt thăm hồng câu. Cỏ chợt mọc và chìm trong nước mặn, thoi thóp ngói giữa sóng giật nạt nhau. Có cỏ là có đất, đất ngọt dần giữa biển mặn mênh mông, và ngọn cỏ âm thầm mang số phận những người từng mơ cõi giữa non sông. Bền bỉ sống để mở ra sự sống, ngọn cỏ bị lãng quên bơ vơ cuối chân trời. Đất đang sinh lẫn từng vòng, biển rộng cũng bắt đầu từ ngọn cỏ này. Ngọn cỏ lòng đông dấu dài nhỏ nhói, điềm tĩnh đối đầu với muối và bão, để sau cỏ bát ngát một bán đảo như lưỡi cây khổng lồ xuyên qua đại dương. Đến mòn đất cuối cùng của quê hương, tôi thành kính cúi đầu trước cỏ. Cỏ vẫn bao dung dịu dàng bé nhỏ và vô danh trong muôn cõi vũ vơ. Nhà thơ bác sĩ đứng về phe nước mắt Phạm Nguyên Tường có những vần thơ sâu lắng, ngọt ngào về những vùng đất, con người nơi anh từng đến. Tự của bài thơ Người ở với em vừa dịu dàng vận vương, vừa luyện lưu, tha thiết và cũng đậm chất suy tưởng. Người vẫn sống được ấy thuở khai hoang, hệt con được rồng rồi con được lớn. Người ở với em tròn câu hò vòng, ngân dài tới cửa hàm luôn. Hàm Luân hay Cổ Chiêng, người một má hồng đông nước nổi, người một bóng thuyền vắng lười, người một lãng khoai chuộc đồng.
người về rộn ra khắp nước sông, câu vọng cổ cặp bờ kính sang, về nghiêng bóng dừa đón nắng, hương trà sen công một lưng áo ba. Người về sông Vàm Vỡ phù sa, hương không hết những cù lao xanh nở, hương câu ca níu người đi ở. Gái nào bận cho bằng, gái ba người về hung hút ngọn đèn sâu, già cổ hoài lang ấp bang binh tiếng biệt, dê lục binh trôi như ngọn đàn kim dây không thành tiếng, nhắc người đừng nghĩa tao. Người vẫn sông nước ấy thuở khai hoa, hết con nước ròng rồi con nước lớn, người ở với em tròn một câu hò vòng ngân dài tới cửa hàm. Nhà thơ Nguyễn Hữu Thịnh chọn điểm nhìn của người lãnh đạo trong nỗi nhớ thường trực về đất liền để bày tỏ cảm xúc và khát vọng về tình yêu. Anh muốn gửi biển xanh, gửi cá, gửi sóng, gửi những cánh chim, gửi cả ánh trăng về với em. Đảo không đơn độc, đất liền với đảo là một. Người lính không cô đơn giữa mênh mông biển cả. Khi cửa sông xếp lại lá buồn, chiều về ngủ dưới khoang thuyền rầm rịch, em có thấy đảo gần hơn một ít. Ở nơi này, anh vừa thả trăng lên. Những cánh chim năm ngoái lại bay về, mùa lại gửi những con tem đúng hẹn. Chiến sĩ nhận ra trên từng đôi cánh những chân trời chim đã bay. Đảo vắng cỏ non vẫn biết mùa xuân đến, khi trong bờ ngắm một lá thư thăng. Biển xanh quả ước gì anh gọi được, nhờ con tàu bè bạn đến tay. Ước gì
những dấu chân. Những đêm xô cát đi quần đảo, gió cát lùa ngắn trắng áo quần. Mênh mông lạnh hải cao chân sông, rừng rung bọt nước cùng thiêng liêng. Ước gì gửi sông cho em được nghe cả ngoài khơi quậy dưới thuyền. Đám mây qua đây để thành ra gầy, ngọn gió qua đây để thành sóng dày, sóng qua đây thành nỗi nhớ hàng. Cửa sông xếp lại lá buồm, chiều về ngủ dưới khoang thuyền rầm rịt. Em có thấy đảo gần hơn một ít ở nơi này? Anh vừa thả trắng lên. Thưa quý vị và các bạn, việc về những người lính giữ biển đảo, cương vực của Tổ quốc, mỗi nhà thơ chọn cho mình một góc nhìn mang đậm cả tính sáng tạo. Trong mắt người lính đảo luôn có một trùng dương mang dạng hình đất nước, và trong mỗi chúng ta cùng khắc hoài với từng con sóng biển, lúc dịu dàng, lúc lại quăng lên nhức nhối mỗi khi biển đông nổi sóng. Cảm ơn những người lính đảo đang ngày đêm canh giữ sự bình yên cho chủ quyền biển đảo. Cả dân tộc đang hướng về các anh bằng tất cả tình yêu thương, sự sẻ chia và lòng biết ơn vô hạn. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đến với trang thơ Tình ca san hô. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Những rạng san hô xác thân người lính, chảy máu từng đêm mặt trời lên kết tủa tiếp sau.